Nằm dưới chân dãy Hoàng Liên Sơn hùng vĩ và chỉ cách Hà Nội 5 đến 6 giờ di chuyển bằng đường cao tốc, Sapa là điểm đến lý tưởng. Với những thửa ruộng bậc thang vào mùa lúa chín, Sapa hút hồn nhờ vẻ đẹp của nhiều điểm đến. Sapa là một vùng đất có khí hậu mát mẻ nên phù hợp với những chuyến du lịch quanh năm. Bạn chỉ cần tránh mùa mưa bão từ tháng 6 đến đầu tháng 8, bởi thời tiết cực đoan có thể gây lũ ống, lũ quét, sạt lở đất. Từ tháng 2 đến tháng 5, mùa xuân Sapa rực rỡ với trăm hoa khoe sắc như hoa mai, anh đào, mận. Mùa hè từ tháng 6 đến tháng 8 là thời điểm khách du lịch đến Sapa để tránh nóng, ngắm những thửa ruộng bậc thang xanh ngát. Mùa thu kéo dài từ tháng 9 đến tháng 11. Sapa chuyển mình quyến rũ trong màu vàng óng ả của lúa chín. Mùa đông từ tháng 12 đến tháng 2 năm sau. Nếu may mắn, bạn có thể săn được tuyết băng giá trên những đỉnh núi. Nằm ở trung tâm thị trấn Sapa, gần vị trí với nhà thờ đá Sapa, là núi Hàm Rồng. Ngọn núi có độ cao trung bình 1.700m, nơi cao nhất lên đến gần 1.900m và độ dốc nghiêng lệch 30 độ. Tên Hàm Rồng xuất phát từ chính hình dáng của ngọn núi. Du khách tới đây sẽ không khỏi ngạc nhiên khi nhìn thấy núi có hình dáng tựa như một chú rồng hiên ngang đang bay lên. Nếu quan sát kỹ một chút, bạn sẽ thấy hàm răng khổng lồ của rồng đang hướng về phía tây nam của dãy núi Hoàng Liên Sơn, bao phủ bởi mây mù. Khi càng lên cao, nhiệt độ trên núi càng giảm, mức trung bình khoảng 15 độ C. Cảnh quan của núi chủ yếu được tôn tạo từ đá do cấu trúc đặc trưng địa hình cùng với sự biến đổi về mặt địa chất. Phong cảnh của núi Hàm Rồng có sự khác biệt rõ rệt, song nhìn chung được phủ lên bởi rừng rậm, lá xanh, lớp lớp nối đuôi nhau. Trước kia, núi Hàm Rồng chưa có những nét đẹp thu hút như ngày nay, và vẫn còn những nét hoang sơ. Mọi thứ dần thay đổi khi mà nơi đây trở thành điểm thu hút du lịch của Sapa. Đến với núi Hàm Rồng, bạn sẽ bị thu hút bởi những truyền thuyết kỳ bí. Đó là truyền thuyết về tình anh em. Từ rất lâu trước đây, khi lãnh địa này còn ghi nhận sự sinh sống hỗn độn của mọi sinh vật trong bùn đất, Ngọc Hoàng ban sắc lệnh đối với toàn bộ mọi sinh vật còn sống sót, tự lập lấy địa phận cho riêng mình. Khi lệnh vừa được ban ra, các loài sinh vật bắt đầu tranh nhau chỗ cư ngụ. Lúc đó chỉ còn 3 anh em nhà rồng cùng nhau sống trong hồ lớn. Nhận được tin đã nhìn sang hướng đông, mà các loài khác đã chiếm hết chỗ. 3 anh em chạy đến hướng tây để giành địa phận. 2 người anh lớn khỏe mạnh nên chạy nhanh hơn, chờ người em ở đó. Vì yếu ớt nên người em chạy chậm, chạy mãi mà không thấy hai anh. Cuối cùng rồng em lạc vào đám đông, với nào là báo, gấu, sư tử, hổ đang tranh nhau địa phận. Thấy đám sinh vật quái ác đó, em rồng sợ đến rùng mình, co người lại và há mồm để tự vệ. Đó cũng là thời điểm hết hạn lời ban của Ngọc Hoàng. Thân hình của người em rồng út biến thành núi đá, dáng đầu ngẩng cao, mồm há, răng nhe. Cả hai người anh cũng hóa thành đá. Ngày nay khách đến với Sapa, núi Hàm Rồng sẽ quan sát được rất rõ hình 3 dãy núi nhỏ giống hình dáng của 3 con rồng trên chiếc hàm rồng.
Trong đó có hai con quay đầu về hướng thành phố Lào Cai, hình ảnh đại diện cho hai người anh rồng. Còn một con rồng nhìn sang dãy núi Hoàng Liên Sơn, hình ảnh của em rồng út. Ở giữa có một hồ nước được gọi theo tiếng địa phương là Bang Quơ. Đó chính là nơi mà ba anh em rồng trước kia đã sinh sống. Ngoài câu chuyện về tình cảm gắn bó của ba anh em rồng, núi Hàm Rồng có truyền một truyền thuyết về tình yêu đẹp. Chuyện kể rằng nơi đây trước kia là nơi trú ngụ của hai con rồng. Chúng dành cho nhau yêu mãnh liệt. Khi xảy trận đại hồng thủy, hai con rồng vẫn đang vui bên nhau mà không hề hay biết. Đến khi dòng nước mạnh tràn về, đã cuốn trôi mỗi đi một nơi, và núi Hàm Rồng ngày nay chúng ta biết đến nơi con rồng cái đã trú lại. Bởi quá thương người yêu mà đến tận lúc hóa đá, rồng cái vẫn luôn hướng về phía rồng đực, nơi phía dãy Hoàng Liên Sơn, và không ngừng vươn đầu tìm kiếm. Dù có được nghe câu chuyện nào đi chăng nữa, thì truyền thuyết núi Hàm Rồng vẫn được coi là một sự linh thiêng của Tá. Từ núi Hàm Rồng, chúng tôi đến với bản Cát Cát, hay còn gọi là thôn Cát Cát, làng dân tộc Mông thuộc xã Hoàng Liên, xã Sapa, tỉnh Lào Cai, cách tâm thị xã khoảng 2 km. Đây là một điểm đến hấp dẫn. Bản Cát là nơi tập trung sinh sống đông đúc đồng bào dân tộc Mông. Nằm dưới chân dãy núi Hoàng Liên Sơn, bản Cát Cát được hình thành từ giữa thế kỷ 19 do một bộ phận dân tộc ít người quần tụ theo phương pháp mật tập, nghĩa là dựa sườn núi và quần sống bên nhau. Các nóc nhà cách nhau chừng vài chục mét. Họ sinh sống, trồng trọt, canh tác ngay trên những sườn đồi quần cư. Ở nơi quần cư, đồng bào còn trồng lúa, ngô trên các nương ruộng thang, hoàn toàn theo phương pháp thủ công. Họ biết trồng, chăn nuôi và bảo lưu khá tốt nhiều nghề thủ công truyền thống như trồng bông, lanh và dệt vải. Cát Cát được xem là điểm du lịch văn hóa và du lịch sinh thái của Sapa. Cát Cát là một bản làng của người Dòng Mông, có lưu khá tốt nghề thủ công truyền thống như dệt thổ nhiều màu sắc và hoa văn, nhất là hoa văn mô phỏng cây, lá, hoa và muôn thú, hoa văn cạnh, với kỹ thuật nhuộm tràm, và sau khi nhuộm thì được người Mông đánh bằng cách lăn vải với khúc gỗ tròn trên phiến đá, có bôi sáp ong. Chế tác trang sức bạc và bằng đồng. Đây cũng có thể nói là một nghề chế tác đồ trang sức tinh xảo của người dân bản Cát Cát. Về phong tục tập quán thì người dân bản Cát còn bảo lưu những giá trị còn tồn tại gốc như tục kéo vợ và gầu tàu. Ngoài ra, bản Cát Cát còn có nhiều món ăn với cách chế phong phú, độc đáo như ngô mông, bánh cố, thịt hun khói, khang gai, nhái nấu măng, bánh ngô, đậu xị, vân. Kiến nhà ở của người Mông ở bản Cát Cát là loại nhà ba gian, lợp ván gỗ pơ mu. Bản Cát Cát là một viên ngọc quý của du lịch Sapa. Nơi đây hấp dẫn du khách bởi cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ và văn hóa đa dạng của người Hơ Mông. Không khó bạn bắt gặp những dãy núi đồi trùng điệp mênh mông, những thác nước lung linh và dòng suối mát lạnh chảy qua bản làng. Sự tồn tại trăm năm của những nhà Hơ Mông truyền thống với vách gỗ và mái bằng ván gỗ pơ mu đã tạo nên nét đặc trưng và gần với thiên nhiên. Cái tên Cát Cát được cho là bắt nguồn từ tiếng Hơ Mông, còn có nghĩa là dưới chợ, ý chỉ thác nước chợ. Một phiên bản khác lại cho rằng khi người Pháp khám phá vùng đất này, họ đã bị ấn tượng bởi một thác nước đẹp linh, và trong tiếng Pháp, thác nước được gọi là Cát Cát, phát âm giống như cát cát.
đó ngôi làng nhỏ này có tên là Cát. Khi đến đây, ngoài ngắm nhìn khung cảnh thiên với những nét đẹp riêng, du khách còn hòa mình vào các hoạt động hóa của người dân Hơ Mông. Như đã nói, Bản Cát Cát là một làng còn lưu rất tốt nghề thủ công truyền thống, nhất là dệt thổ cẩm nhiều sắc và hoa văn. Các hoa văn phỏng cây, lá, hoa, muông thú, hoa văn góc cạnh. Đồng bào đây sử dụng kỹ thuật tràm, và sau khi nhuộm thì đánh bằng cách lải với khúc tròn trên phiến đá phẳng có bôi sáp ong. Dệt lanh cũng là một lâu đời của người dân Mông. Vào mỗi cuối hạ thu, người dân đây sẽ thu hoạch và phơi cây lanh. Sau đó cây lanh sẽ được thành những sợi nhỏ và dùng tảng đá qua lăn lại nhiều cho sợi mềm ra. Này sợi lanh mới đủ đầu để bắt đầu giải. Chiêm ngưỡng kiến nhà của người Mông ở Bản Cát Cát. Đó là những ngôi nhà ba gian lợp ván gỗ pu với bộ khung nhà là kèo 3 cột ngang. Cột nhà đều được kê trên phá tròn hoặc vuông. Nhà được lợp bằng xẻ, có 3 cửa vào. Cửa chính ở ra giữa, 2 cửa phụ ở hai đầu nhà. Cửa chính nhà luôn được đóng kín, chỉ mở có việc lớn như cưới, đám tang, cúng mà vào dịp lễ Tết. Trong nhà không gian thờ, bàn gác lương thực giữ, nơi ngủ, bếp và nơi khách. Thời gian lý tưởng nhất để thăm Bản Cát Cát là trong khoảng 4 đến tháng 10. Đây là thời điểm Bản Cát Cát có hậu ôn hòa, mưa nên để di chuyển thuận hơn. Thêm vào đó cũng là thời gian diễn ra nhiều lễ hội truyền thống của người đồng bào Hơ Mông như lễ hội Lồng Tồng, lễ hội Gầu Tàu. Và chúng ta phải tìm hiểu về văn hóa, phong tục quán của đồng bào Mông. Thời tiết từ 11 đến 3, lúc này khá lạnh. Du khách có thể chiêm ngưỡng khung cảnh tuyệt đẹp của núi rừng Tây Bắc và tận hưởng khí trong lành tĩnh của bản làng. Đến với Bản Cát Cát, bạn sẽ có cơ hội trải nghiệm không khí vui tươi, nhiệt của đêm nhạc sôi động, những điệu múa xinh đẹp cùng tiếng đàn ca du dương. Đặc biệt, bạn đừng quên thử với bộ môn nhảy truyền thống của đồng bào dân tộc đây nhé. Đến với Cát Cát vào dịp đầu năm, bạn sẽ được nghiệm lễ hội Gầu Tàu, một trong lễ hội lớn nhất của đồng bào Hơ Mông. Lễ hội được tổ chức vào năm để cầu phúc, cầu tài, cầu may và vọng về một năm mới mưa thuận, gió hòa, sống tươi đẹp. Lễ hội Gầu Tàu của người Hơ Mông là một sự kiện văn hóa quan trọng, diễn ra từ mùng 1 Tết đến 15 tháng. Nếu tiếp 3 năm, mỗi năm sẽ tổ chức ngày, hoặc gộp lại một năm thì sẽ tổ chức ngày. Cùng với những nét văn hóa độc đáo, vẻ đẹp thiên nhiên và những món ăn dân dã của đồng bào Hơ Mông bản địa, Bản Cát Cát còn có thác Tiên Sa, gọi là thác Cát Cát. Đây là điểm du lịch nổi tiếng, được bắt nguồn từ dãy núi Hoàng Liên Sơn và suối Tiên. Dòng nước chảy qua thác tạo nên khung cảnh thơ mộng và lãng mạn. Khi đứng dưới chân thác Tiên Sa, chúng ta không chỉ cảm nhận được vẻ đẹp tự nhiên huyền diệu, mà còn bị cuốn hút bởi tiếng nước ào ào, những hơi nước tỏa ra mát lạnh từ dòng thác. Ngắm nhìn dòng nước nhẹ nhàng chảy từ thác xuống, ta có cảm giác bình yên, thư thái giữa không gian núi rừng Tây Bắc. Vẻ đẹp này cũng là nguồn cảm hứng cho những câu chuyện truyền thuyết về tiên nhân xuống trần tắm thác ở Tiên Sa. Những câu chuyện truyền thuyết ấy đều tôn vinh vẻ đẹp tuyệt vời của thác Tiên Sa và giữ cho cảnh sắc nơi đây thêm phần huyền bí, lôi cuốn. Nếu ngắm nhìn Bản Cát Cát từ trên cao,
chúng ta sẽ thấy thôn bản được bao bọc bởi những thửa ruộng bậc thang nhấp nhô hùng vĩ, uốn quanh sườn đồi. Thời điểm đẹp nhất để ngắm ruộng bậc thang ở bản Cát Cát là vào mùa nước đổ và mùa lúa chín. Trong đó mùa nước đổ sẽ rơi vào khoảng tháng 5, tháng 4 là khi người dân đổ nước, dẫn nước vào ruộng để cày cấy. Những thửa ruộng bậc thang lúc này trông giống như những tấm gương bạc lớn phản chiếu ánh sáng long lanh dưới ánh mặt trời. Trở lại thị trấn Sapa vào buổi tối, chúng tôi đến với nhà thờ cổ Sapa, được khởi công xây dựng vào năm 1935 bởi người Pháp, tọa lạc ở vị trí địa lý thuận lợi với dãy núi Hàm Rồng hùng vĩ phía sau và một khu đất rộng bằng phẳng ở phía trước. Với hơn 100 năm tuổi, ngôi nhà thờ này là chứng nhân của nhiều dấu mốc lịch sử quan trọng trong lịch sử Việt Nam. Nhà thờ đá Sapa được xây dựng bằng đá liên kết bởi hỗn hợp cát, mật đường và vôi, lấy cảm hứng từ phong cách kiến trúc Pháp. Đến với Sapa, bạn còn có cơ hội được chinh phục một trong tứ đại đỉnh đèo của vùng núi Tây Bắc, đó là đèo Ô Quy Hồ. Nằm trên tuyến quốc lộ 4D, cắt ngang dãy Hoàng Liên Sơn. Đây là con đèo dài nhất và hiểm trở nhất của các tỉnh vùng núi Tây Bắc. Đèo Ô Quy Hồ được người dân địa phương gọi là Cổng Trời, do trên đỉnh đèo quanh năm mây phủ, tạo nên cảnh sắc tuyệt đẹp, hấp dẫn. Đây cũng là con đèo dài nhất trong tứ đại đỉnh đèo, dài hơn cả đèo Pha Đin 32 km nằm ở ranh giới tỉnh Sơn La và Điện Biên, hay đèo Khao Phạ gần 40 km thuộc tỉnh Yên Bái, và đèo Mã Pí Lèng 20 km thuộc cao nguyên Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Độ cao của dãy núi Hoàng Liên Sơn cũng khiến cho khí hậu của hai bên đèo được phân định tại Cổng Trời trở nên khác biệt. Mùa đông bên phía Tam Đường, Lai Châu trời vẫn ấm áp, thì bên Sapa, Lào Cai đã có những cơn gió lạnh cắt da cắt thịt. Cả ngày mây mù bao phủ tầm nhìn. Vậy nhưng đèo Ô Quy Hồ được xem là một tuyệt tác của thiên nhiên, với bức tranh phong cảnh quá đỗi hùng tráng, thơ mộng, mà bất kỳ ai chỉ một lần ghé thăm thì cả đời thương nhớ mãi. Từ trên đỉnh đèo, nhìn ngắm trọn vẹn núi rừng đại ngàn Tây Bắc chìm trong mây mù, bạn sẽ ngỡ như mình đang lạc vào chốn thần tiên. Một điểm đến độc đáo nữa trong hành trình đến với Sapa, đó chính là Phan Xipang. Là đỉnh núi cao nhất của Việt Nam, nằm trên dãy núi Hoàng Liên Sơn ở vùng Tây Bắc Bộ Việt Nam. Đỉnh núi có độ cao tuyệt đối là 3.143 m. Phan Xipang cũng là đỉnh núi cao nhất bán đảo Đông Dương và được mệnh danh là Nóc Nhà Đông Dương. Nguồn gốc của từ Phan Xipang được cho là bắt nguồn từ Khủa Sipan. Đây là một tên gọi có gốc quan thoại, nghĩa là phiến đá khổng lồ chênh vênh. Có giả thuyết khác cho rằng cái tên này là tiếng Hơ Mông, có nghĩa là núi Đỗ Quyên, vì sự phổ biến của cây đỗ quyên và các loài thực vật ở trên núi. Lại có ý kiến cho rằng Phan Xipang là lối đọc khác đi của Phan Văn Sơn, một viên quan địa lý nhà Nguyễn. Vào năm 1905, đã cùng với một người Pháp đi vẽ bản đồ phân định biên giới Việt Nam với nhà Thanh. Phan Xipang được hình thành vào thời kỳ chuyển tiếp của hai kỷ Pygmy và Tam Điệp của cổ Đại Sinh và Đại Trung Sinh, cách đây 260 đến 250 triệu năm. Dãy núi Himalaya kể từ thời Đại Trung Sinh muộn đã nâng cao thêm đỉnh Phan Xipang và dãy Hoàng Liên Sơn, tạo ra đứt gãy sông Hồng về phía đông. Trong cuốn Chinh phục đỉnh Phan Xipang của Hiệp hội Địa lý Hà Nội, có viết rằng những người Pháp đầu tiên lên đến đỉnh Phan Xipang là một người trung sĩ tên Denis và một trung sĩ khác tên Dolo. Nhóm trung sĩ và đại úy người Pháp này
đã lên tới đỉnh Phan Xipang mô tả lại chính xác về cột mốc trên tảng đá trên đỉnh núi, cũng như một số chi tiết về những khó khăn của cuộc thám hiểm. Dennis mất 3 ngày leo núi để chinh phục Phan Xipang. Ông kể lại rằng rừng ở trên đỉnh, mưa ở trong nửa trên ở đỉnh, trời rất lạnh ở trên đỉnh. Điểm cao nhất được ông đánh dấu bằng 3 viên đạn săn bắn trên một tảng đá lớn. Các viên đạn được nhét vào đá theo hình tam giác. Còn vào ngày 1 tháng 10 năm 1905, trung sĩ bộ binh thuộc địa Dolo đã mất 8 ngày để lên tới đỉnh Phan Xipang. Quãng thời gian chinh phục đỉnh Phan Xipang của hai người này chỉ chênh lệch vài ngày, từ ngày 1 tháng 10 và ngày 30 tháng 9. Cả hai cuộc chinh phục đều diễn ra vào năm 1905. Một người đã thiết lập điểm chuẩn và một người đã lên đến đỉnh mốc.